Liên âm đàn. Phật Lăng Hiền, Langana, là một trong 12 vị đầu tiên ngộ đạo ở vũ trụ. Ngài là một vị đầu tiên ngộ về âm thanh và tạo dựng lên liên âm đàn. Ngài có 3 vị đại đệ tử, Karan, Siddha và Kataka. Ngài cho Karan và Siddha xuống thế gian này để kết lập liên âm đàn. Liên âm đàn được Ngài Langana thành lập để kết nối tất cả âm thanh nền tảng của vũ trụ, vì thế âm thanh mà không phải âm thanh mới thật là âm thanh. Từ nền tảng này từng bước thâm nhập vào chiều sâu huyền bí của vũ trụ. Liên âm đàn là pháp giới là nhà, là âm thanh của pháp, nhà là hư không. Pháp giới dùng niệm đi qua các cảnh giới, cõi giới. Một niệm có thể rất ngắn cũng có thể dài vô tận, có thể đi thẳng đến hư không, viên giác, hoa nghiêm và vô lượng cõi. Sự thành tâm là điều rất quan trọng. Pháp giới quan sát tâm để mở cho đi. Tự lực, thành tâm. Tha lực, mở cho đi. Tâm là nhà, yêu thương và bao bọc. Quả cầu xuất hiện dưới dạng những quả bóng ánh sáng được chụp qua máy ảnh. Quả cầu có thể là những năng lượng được thấy qua hình tướng đế hướng dẫn như chư Phật, Bồ Tát, thần, thiên thần hay là tinh thần tự nhiên và thậm chí chỉ là năng lượng tâm linh. Quả cầu có thể có các màu sắc và hình dạng theo tần số năng lượng của họ. Quả cầu màu sáng, trắng trong là những cõi có tầng năng lượng cao nhất, cõi càng thấp thì màu tối và đục dần, dù thấp hay cao tất cả cõi đều nằm trong pháp giới. Chú là phương tiện, âm thanh đi trước ánh sáng theo sau, có vô số phương tiện. Âm thanh, các cõi giới qua âm thanh chú phát ra, về dự đàn. Ánh sáng, sau đó họ coi ánh sáng, học hỏi trí tuệ qua ánh sáng. Trí tuệ bao kiếp tu hành thâu gom qua ánh sáng. Khi thấu được chân lý thì liền rực sáng, làm cho ánh sáng đã sáng càng sáng thêm. Nhờ ánh sáng mới khai trí tuệ được cho vô lượng chúng sinh. Khi các câu chú khởi lên, pháp giới, tất cả chư Phật, Bồ Tát, chúng sanh đều hiện ra đồng hòa theo.